cái dân tộc mà thiên về săn bắn thì họ rất là năng động và có tính chinh phục, cho nên họ sẽ nghiên cứu và chế tác ra những cái vật dụng để phục vụ cho cái cuộc sống du mục và chinh phục của họ, và những cái vũ khí mà họ tạo ra thì giúp cho họ có thể chinh phục được nhiều cái bộ lạc khác. Và sau này cứ như thế họ phát triển dần lên và họ sở hữu được cả vũ khí hạt nhân. Chúng ta tiếp tục với câu chuyện thần nông. Nhi đã phát hiện ra cái thiết kế của thần nông. Dạ. Con chỉ dám dùng. Và hai cái pho tượng thần nông và thần công này nó được thiết kế hoàn toàn có chủ ý, chủ đích. Nó dựa trên những nguyên lý vận hành, dựa trên những cơ sở văn hóa, chứ không phải ngẫu hứng để mà tạo ra. Tất nhiên để tạo ra thì cần có sự ngẫu hứng sáng tạo. Nhưng phải trên một cái nền tảng có cái tính văn hóa, có cái tính khoa học. Con mới đếm được là 5 cái vân nữa. Tinh tế lắm mọi người. Tại sao bên này là cái chiếc bình và đây giống như là một cái thân cây, một sự sống. Còn bên kia lại là một cái hoàn toàn đối lập. Tại sao cái thái cực đồ này nó lại nằm ẩn vào trong? Với 5 cái vòng hào quang, nó làm cho ta liên tưởng đến cái ngũ hành, cái triết lý ngũ hành. Đó là một cái triết lý rất gốc để tạo ra bao nhiêu thứ cái nền tảng văn hóa Việt của chúng ta. Tại sao Ngài không mở mắt như vị kia? Và tại sao Ngài lại ngậm miệng lại? Và tại sao cái tai thì được mở ra, cái miệng thì đóng lại? Nó rất là đối lập với vị thần công. Và xin mời mọi người qua cái tượng thần công. Dựa theo cái mà chú mới chia sẻ ở bên thần nông thì con sẽ đoán thần công có nghĩa là họ đóng tai lại, họ không muốn nghe ai hết, và họ dùng miệng rất là nhiều vì họ phải nói để chinh phục. Cho nên cái hào quang của họ lại tỏa ra ở phía cổ. Và cũng tương tự như vậy, những cái thứ mà họ được xây lên từ trí tuệ của họ lại là những cái chinh phục mà chú nói là những cái to tát lớn lao như là cung điện hay là những cái gì mà thế giới có thể nhìn được. Con hiểu đúng không chú? Chính xác. Trả bài tốt. Nhi lên 10 điểm. Tiếp tục được điểm 10. Sau nhiều episode thì tiến bộ. Đó là cái sự khác nhau. Một bên chỉ là cái vương miện chỉ là một cái, có thể nói là một cây cỏ bé nhỏ, nhưng một bên là đền đài, là gươm giáo, là phi thuyền, là vũ khí, là thứ để chinh phục con người và vũ trụ. Và cái thái cực đồ thì nằm ở trong miệng, đúng không? Và nó bé. Bên kia thì nó lớn hơn rất nhiều. Và nó nằm ở trong trung tâm não. Đến cái phần thể hiện cái áo thì cái áo của thần công là một cái loại áo giáp của chiến trận. Áo của thần nông chỉ là một cái áo thô sơ của người dân nông nghiệp. Và thần công là cái ông thần mà đẻ ra cái nền công nghiệp của thế giới. Vũ trụ đã thiết kế ra hai cái nguồn năng lượng. Đó là cái tinh thần của thần nông và tinh thần của thần công. Hai cái nguồn năng lượng này nó được biểu hiện ra, đó là những cái giống dân hái lượm và giống dân săn bắn. Cái thở ban sơ của loài người thì họ đã sống bằng cái nghề săn bắn và hái lượm, là cả hai. Tuy nhiên cái nhóm người mà có cái chủng tử hệ thiên về hái lượm thì nó khác với cái chủng tử hệ của cái nhóm người thích săn bắn. Hai cái tâm thức này rất khác nhau. Cái người mà thích hái lượm á, họ thiên về hái lượm á, thì họ hướng tâm vào bên trong. Họ chỉ
chỉ thích lang thang và nhạc lái. Còn cái người mà săn bắn thì họ phải tìm cách để rượt đuổi một con thú. Họ là người hiếu động, hướng ra bên ngoài. Hai cái chủng tử hệ nó đã cho hai cái dòng tâm thức ngay từ đầu đã có cái gì đó khác nhau rồi. Tất nhiên do cái môi trường sống, cái sự cộng cư hòa huyết mà người ta đã vừa săn bắn vừa hái lượm, nhưng nó vẫn có những con người thiên thích cái sự yên tĩnh hơn, thiên về hái lượm, mà một nửa thì thích về hiếu động hơn, thích về săn bắn. Cho nên về sau những cái người mà có cái chủng tử hệ về hái lượm ấy, thì khi họ gặp phải cái điều kiện môi trường thuận lợi thì họ thích định cư để mà trồng trọt thay cho là du mục hái lượm. Và họ rất giỏi về cái canh tác. Đấy. Còn cái nhóm người mà thiên về có cái chủng tử hệ thiên về săn bắn thì họ vẫn cứ thích lang thang như vậy trên các thảo nguyên để mà họ phát triển cái chăn nuôi. Và giống như là ở phương Đông thì Mông Cổ là một cái nôi của văn hóa du mục, và nó ảnh hưởng sang đến cả cái Trung Hoa. Thì về sau cái dân tộc mà thiên về săn bắn thì họ rất là năng động và có tính chinh phục, cho nên họ sẽ nghiên cứu và chế tác ra những cái vật dụng để phục vụ cho cái cuộc sống du mục và chinh phục của họ, và những cái vũ khí mà họ tạo ra thì giúp cho họ có thể chinh phục được nhiều cái bộ lạc khác. Và sau này cứ như thế họ phát triển dần lên và họ sở hữu được cả vũ khí hạt nhân. Còn những dân tộc về nông nghiệp thì luôn luôn là thích cái đời sống cộng đồng và bình yên, và họ có tính thụ động hơn. Cho nên họ bị những cái dân du mục thôn tính đồng hóa và dung hợp để phát triển cái xã hội đó lên, giống như là Trung Hoa, như những cái nền văn minh khác của thế giới. Và những cái dân tộc nào mà thuần về nông nghiệp gần như bị đồng hóa, bị triệt tiêu. Phần lớn như vậy. Riêng đối với dân tộc Việt Nam của chúng ta là một dân tộc thuần về nông nghiệp, nhưng mà sống sót đến bây giờ như một Phật gạo trên sàn. Thì cái dân tộc đó nó phải có một cái chủng tử hệ và một cái nguồn năng lượng rất là đặc biệt, tiềm ẩn. Và chúng ta cũng quay lại để nói rõ, chúng ta phân biệt du mục với nông nghiệp. Chúng ta phân biệt giữa Việt tộc với Hán tộc, giữa phương Đông và phương Tây, là để chúng ta nhận định, để chúng ta sáng tỏ cái vấn đề, chứ không phải chúng ta phân biệt với một cái tâm gọi là tâm phân biệt mà nhà Phật hay đề cập. Bởi đó là lý do mà ở đây có hai cái pho tượng thần nông và thần công đứng cạnh nhau, bởi vì cái tinh thần nông nghiệp và tinh thần công nghiệp này nó đã bổ trợ cho nhau. Nếu như buổi đầu của nhân loại thì cái nông nghiệp nó chiếm ưu thế, sau đó cái du mục nó chinh phục cái xã hội nông nghiệp để nó phát triển cái thế giới lên một cấp độ cao hơn. Và có lẽ đến lúc này, sau 5.000 năm thì cái tinh thần nông nghiệp đó nó lại trỗi lên. Bây giờ mình lại đi về lại. Nó trỗi lên, nhưng cái tinh thần nông nghiệp là tinh thần hiếu tĩnh, cái tinh thần hòa bình, cho nên nó không làm cái câu chuyện là chinh phục lại cái thế giới này theo cái cách là gươm đao, mà nó là một cái sự thăng hoa của tâm thức. Cho nên trên khắp thế giới, những con người ở một cái tần số rung động cao, họ sẽ nhận thức ra được cái vấn đề hòa hợp với thiên nhiên, vấn đề trở về để tìm cái nguồn hạnh phúc ở bên trong của họ. Và đó là lý do mà
chúng ta gặp nhau. Dạ. Và nó cũng chẳng thiết lập thành một cái thể đế chế hay một quốc gia nào hết. Dạ, đúng rồi. Mà nó có mặt khắp trên cái địa cầu này. Đó là một cái đế chế không có đế chế. Dạ. Và đó là một cái tinh thần nó rất là hòa bình. Dạ. Và nó muốn mang cái giá trị hòa bình đó đến với nhân loại theo cái lối sống, một cái lối sống lành mạnh, đó là hướng về tự nhiên, thích ăn những cái thực vật, rồi chữa trị bằng những phương pháp rất là cổ truyền, rất là tự nhiên, rồi đi du lịch xanh, thích sống giữa thiên nhiên. Yeah. Đó. Làm đẹp nhà cửa cũng bằng những chất liệu tự nhiên, làm đẹp cơ thể cũng bằng những cái son phấn có nguồn gốc tự nhiên. Muốn mặc những cái vải vóc cũng là chất liệu tự nhiên. Và muốn có một cái hệ giáo dục xanh cho thế giới này, đó là giáo dục thuận tự nhiên, dạy con trẻ biết sống với tự nhiên, yêu thiên nhiên, hòa hợp với thiên nhiên, chứ không phải nhồi nhét kiến thức cho nó. Yeah. Và vân vân, tất cả nó đều gắn với một chữ xanh. Đó là một cái này, cái tiêu chuẩn mà con người hiện đại, đương đại đang hướng tới. Đó chính là cái tinh thần của thần nông, đó là thuận theo tự nhiên. Yeah. Và cũng nói thêm một chi tiết nữa rằng hai cái nguồn năng lượng ban sơ này nó là vô hình, nhưng mà nó chi phối cái đời sống xã hội của loài người. Yeah. Bởi vì nó đã được cài đặt vào trong mỗi cái gen di truyền của mỗi con người. Có những dân tộc thiên về thích cái sự du mục, có dân tộc là thích về nông nghiệp. Đó. Thì cái tinh thần đó về sau nó được khái quát thành, nó được đặt tên và gọi danh. Rồi sau đó nó được nhân hóa lên thành những vị thần. Rồi những người nghệ nhân đã nghệ thuật hóa nó thành những pho tượng. Nhưng tinh thần đó nó không phải là pho tượng này. Yeah. Nó vẫn tồn tại trong cái trời đất này, mà nó vẫn chi phối được cái đời sống xã hội của loài người. Yeah. Đó là lý do chú nói rằng bản thể Việt là một nguồn năng lượng, chứ không phải là một khái niệm. Nổ não. Nổ não như mấy bạn. Podcast này phải tua đi tua lại nghe, chứ nghe lần không thấm như đâu được. Chú ơi, khi con vô vườn thì con thấy cái góc này nữa, tinh túy Hội An. Và cái này thì hôm bữa chú chưa nói gì con hết, cho nên đây cũng là lần đầu như được nghe. Cái cây này đẹp quá chú ơi. Chú lấy cái mô hình này là tinh túy Hội An. Dạ. Bởi vì nó là một cái mô hình rất là nhỏ, đơn giản thôi. Quan trọng là nó chứa đựng một cái nội dung. Thì cái mô hình này chú cũng không thể nào thể hiện nó bằng gỗ được. Yeah. Vì nó hơi lớn. Yeah. Cho nên thôi thì mình dùng cái vật liệu xi măng để mình thể hiện. Yeah. Gọi là nó có cái tính tượng trưng thôi. Yeah. Con đoán nha, cái này có phải là chữ viết của mình, mà ở trên nó là một phần của cái bức tranh gỗ của mình là chú bỏ vô đây, con đoán đúng không? Đúng. Lại thuộc bài 10 điểm. Cái mô hình này thì dưới góc nhìn của chú, Hội An, cái gì làm lên cái sự độc đáo của Hội An? Dạ. Thì Hội An có 4 cái giá trị. Nó được chia làm 2 nhóm. Nhóm giá trị về vật thể, đó chính là cái kiến trúc đô thị cổ Hội An, và cái văn minh hải cảng của ngày xưa. Nếu Hội An không có một cái cảng Đại Chiên thì chắc chắn nó sẽ không có cái câu chuyện giao thương phát triển Hội An, không có những công trình kiến trúc như là chùa cầu, như là các cái đền vân vân ở Hội An. Cho nên hai cái giá trị nó mang tính hữu hình, đó là kiến trúc đô thị cổ Hội An và văn minh hải cảng.
Cái nhóm thứ hai đó là hai cái giá trị vô hình, đó là văn minh chữ viết và cái văn hóa mắt cửa. Bởi vì ở phố Hội An có một cái đặc thù, đó là cái mắt cửa. Khi mà chú xem cái show diễn Ký ức Hội An, một cái show diễn rất là quy mô, với hàng trăm diễn viên, thì chú thấy trong cái show diễn đó người ta đã kể cái câu chuyện quá khứ của Hội An qua từng cái giai đoạn, cho đến cái những cái năm tháng mà Hội An phát triển rực rỡ. Vậy mà chú đã không tìm thấy cái hình dáng, cái hình ảnh của mắt cửa và cái câu chuyện của chữ viết trong cái show diễn đó. Và dưới góc nhìn của chú thì chú cho đó là một cái sự khiếm khuyết rất lớn của cái kịch bản và cái đạo diễn của show diễn Ký ức Hội An. Bởi vì sao? Cái chữ viết nó hình thành ở Dinh Trấn Thanh Chiêm vào thế kỷ thứ 17. Và lúc đó cảng Đại Chiêm, phố Hội An và Dinh Trấn Thanh Chiêm là ba cái địa điểm nó liên hoàn lại với nhau thành một. Nó ở trên một cái trục của sông Thu Bồn như vậy. Bởi vì khi chú Nguyễn Hoàng mà chọn Thanh Chiêm để mà đặt cái dinh trấn là tại vì nó có cái cảng biển và nó có cái khu phố Chăm ngày xưa. Và sau đó thì các cái giáo sĩ của phương Tây đến truyền đạo, thì ngài Francisco de Pina cũng như là Alexander Roth là cũng đến qua nhiều cảng khác nhau, nhưng mà trong đó có cái cảng Cửa Đại bây giờ. Thì nếu không có cảng đó thì các ngài đó cũng không thuận đường để mà đến với Hội An. Và rồi ngài Francisco de Pina cũng không chọn cái dinh trấn Thanh Chiêm để mà làm cái nơi mà sáng tạo nên cái chữ viết. Và ngài cũng nhận thức rất rõ lúc đó dinh trấn Thanh Chiêm như là một cái trung tâm của triều đình xứ Đằng Trong. Lúc đó chỉ là thời chúa Nguyễn. Cho nên là chúng ta thấy rằng dinh trấn Thanh Chiêm và Hội An và cảng Cửa Đại nó là một trong một hệ sinh thái thống nhất. Và sau này người ta phân ra Hội An, họ giới hạn Hội An như bây giờ. Còn dinh trấn Thanh Chiêm thì nó thuộc về Điện Bàn. Nhưng bản chất là dinh trấn Thanh Chiêm với Hội An là một. Cho nên nếu nói về ký ức Hội An mà chúng ta không nói đến cái nơi hình thành chữ quốc ngữ là một thiếu sót nghiêm trọng về lịch sử và văn hóa. Đó là dưới góc nhìn của chúng. Cái yếu tố thứ hai là cái văn hóa mắt cửa. Văn hóa mắt cửa thì nó là một cái câu chuyện cũng khá là sâu sắc. Có thể cái nguồn gốc mà để tạo nên cái văn hóa mắt cửa ở Hội An thì nó có nhiều cái giả thuyết khác nhau. Nhưng mà khi mà chúng ta quan sát cái cấu trúc địa linh của cái vùng đất sông Thu Bồn này thì chúng ta mới nhận ra được cái văn hóa mắt cửa đó phải chăng là một cái sự kế thừa tiếp biến của cái tinh thần Việt mà dường như nó ở một cái trạng thái vô thức, nó được bảo tồn ở Hội An. Và nếu như chúng ta cắt nghĩa cái mật mã tam giác thần thì chúng ta thấy Hội An chính là cái điểm giao nhau giữa cái cạnh tam giác là núi Chúa và Cù Lao Chàm. Đúng rồi. Và cái đường phân giác từ Hải Văn Quan qua Ngũ Hành Sơn. Thì Ngũ Hành Sơn chính là một cái trung tâm năng lượng, nó chủ về thể, còn Hội An là chủ về dụng.
Cho nên muôn đời Hội An vẫn là một cái nơi giao thương và giao thoa văn hóa. Đó. Và chính cái Ngũ Hành Sơn là trung tâm của cái Thái Cực Đồ lãnh thổ Việt Nam ngày nay. Nó gắn liền với cái câu chuyện thần nông thủy tổ, nó gắn liền với cái kinh dịch. Cái văn hóa Mắc Cửa phải chăng là một cái sản phẩm của vô thức, nó được bảo tồn một cách vô thức trên cái phố cổ Hội An. Nó làm nên một cái đặc trưng của Hội An. Và cho dù chúng ta có thừa nhận điều đó hay không thừa nhận điều đó, mà trong một cái vở diễn nói về ký ức Hội An mà lại thiếu mất đi cái hình ảnh, cái biểu tượng của Mắc Cửa, thì đó cũng là một cái thiếu sót về văn hóa. Cho nên trong cái show diễn ký ức Hội An, nó chuyển tải được cái nội dung câu chuyện xuyên suốt cái dòng chảy lịch sử của Hội An. Từ cái câu chuyện về người dân bản xứ trồng dâu nuôi tằm, cho đến cái thời Văn Minh Chăm Ba, rồi sau đó là cuộc giao thương giao thoa trên cảng Hội An. Rồi khép lại là cái câu chuyện vẫn là cái câu chuyện của cái hành trình của tơ lụa, vân vân. Thì trong đó nó có cái câu chuyện của hải cảng, của phố cổ, mà nó thiếu vắng hẳn đi cái văn hóa chữ viết và văn hóa Mắc Cửa. Đó là một cái khiếm khuyết. 4 cái yếu tố đó nó tạo nên cái gọi là tinh túy Hội An. Và ở đây thì có 5 cái cây đàn, 5 cái nhạc cụ, có 2 cây là nhạc tay, đúng không ạ? Đàn guitar và violon. Còn 3 cây là nhạc ta. Đây là tỳ bà, đàn nguyệt và đàn gáo. Nó thể hiện cái sự giao thoa đông tây. Và nó cũng, con số 5 là cũng tượng trưng cho cái ngũ âm vũ cung của cái văn hóa Việt của chúng ta. Chú sao chú có thể nhìn được cái gỗ mà chú biết là nó ra được cái đàn? Để tìm ra hay một cái gỗ lũa mà nó có hình cây đàn thì nó hơi khó. Nhưng những cái này thì nó dễ hơn. Cái này thì dễ. Nói chung là nhưng cái này cũng khó. Thế thì trong 100 cái gốc gỗ thì sẽ tuyển chọn ra được những cái như vậy. Con mắt của người nghệ sĩ.